Vay ngân hàng không phải là con đường duy nhất để mua nhà. Tuy nhiên, đây là lựa chọn phổ biến của đại đa số mọi người để có thể sở hữu được căn nhà đầu tiên. Vì nếu như mà không được cho tặng bất động sản hay không được hỗ trợ tài chính từ người thân hoặc là gia đình, thì một người trẻ hay là một cặp vợ chồng mới cưới sẽ rất là khó khăn khi mà có thể nhanh chóng sở hữu được căn nhà đầu tiên. Và trong khi thu nhập thì có tăng nhưng mà lại không tăng kịp với cái mức tăng của giá nhà. Và ở hai thành phố lớn là Hà Nội và Hồ Chí Minh thì cái mức chi phí ngày càng đắt đỏ, khiến cho một người trẻ hay là một người muốn sở hữu được bất động sản đầu tiên ngày càng khó khăn hơn. Lắng nghe và thấu hiểu điều đó thì Thủ tướng Chính phủ đã đề ra phương án hỗ trợ, thiết lập gói tín dụng hỗ trợ dành cho người trẻ dưới 35 tuổi khi mua nhà, với một cái ưu đãi về lãi suất cũng như là cái thời hạn vay được kéo dài ra. Vào đầu năm 2025 thì lãi suất mua nhà thấp kỷ lục trong những năm vừa qua, chỉ từ 3,99 đến 6% một năm. Điển hình là ở một số ngân hàng, ví dụ như là ACB có gói vay hỗ trợ người mua căn nhà đầu tiên với lãi suất là chỉ từ 5,5% một năm. Hay là ở ngân hàng HD Bank, cái thời gian được kéo dài ra đến tận 50 năm. SHB với lãi suất cho vay chỉ từ 3,99%. Hoặc là ở ngân hàng Lộc Phát Bank, LP Bank với mức lãi suất hỗ trợ là từ 3,88% cho người mua nhà lần đầu từ 18 đến 45 tuổi. Và đó cũng là lý do tại vì sao mà khoảng thời gian vừa qua, vào đầu năm 2025 tới nay, lượng người đi mua nhà vay ngân hàng đã tăng rất là mạnh. Vay ngân hàng là một phương án tốt hay là dẫn đến tình trạng nợ nần kéo dài, thì cái điều này sẽ phụ thuộc vào cái bài toán tài chính cá nhân của từng người. Và khi đi vay để mua nhà thì ai chúng ta cũng phải cần lưu ý những cái điều sau. Thứ nhất đó chính là về lãi suất thả nổi. Ở đây thì chúng ta sẽ có 3 định nghĩa lãi suất. Thứ nhất đó chính là lãi suất cố định. Đây chính là cái lãi suất huy động bình quân của các ngân hàng như là Vietcombank, BIDV, Vietinbank và Agribank. Thì cái lãi suất này nó sẽ cố định trong khoảng thời gian cái hợp đồng vay của khách hàng. Thứ hai đó chính là lãi suất ưu đãi. Thì đây là một cái mức lãi suất rất là tốt, nhưng cái lãi suất ưu đãi này thì nó sẽ có một cái khoảng thời gian rất là ngắn, từ 3, 6, 12 hay là thậm chí là đến 24 tháng tùy ngân hàng. Và cuối cùng đó chính là lãi suất thả nổi. Thì đây là cái mức lãi suất gọi là khá cao và hiện tại thì đang dao động là khoảng là trên dưới 10%. Và đây sẽ là cái lãi suất mà sau khi mình hết cái lãi suất ưu đãi, cái thời gian nó sẽ là dao động từ 10 đến 35 năm tùy ngân hàng. Về lãi suất Hà Nội thì chúng ta phải kể đến là vào thời điểm năm 2023 là cái thời điểm đó là thị trường biến động rất là mạnh. Có những tháng đỉnh điểm mà lãi suất lên đến 15%, khiến cho rất là nhiều người bị sốc, không kịp xoay sở để thích ứng và bị khó khăn cũng như là điêu đứng về tài chính của gia đình. Cho nên là khi mà bắt đầu vay thì chúng ta cần phải lưu ý nghe tư vấn kỹ về cái lãi suất thả nổi này. Thứ hai đó là khi mà vay thì có rất là nhiều ngân hàng như thế, mình biết chọn ngân hàng nào. Trước khi mà đi chọn ngân hàng nào thì chúng ta cần phải xem xét 3 yếu tố. Đầu tiên là hạn mức cho vay tối đa. Thứ hai là điều kiện duyệt vay. Thứ ba là cái yêu cầu về tài sản đảm bảo ở một số ngân hàng. Thì Hằng sẽ để ở trên màn hình cái bảng so sánh giữa các ngân hàng trong 3 yếu tố này để quý anh chị chúng ta theo dõi nha. Hiện nay thì cái hình thức vay phổ biến đó chính là vay thế chấp trên chính cái căn nhà của mình. Thì cái hạn mức vay sẽ dao động là từ 65 đến 100% tùy ngân hàng. Tiếp theo đó chính là về thời hạn và kỳ hạn để mình vay cái căn nhà đó sẽ dao động là từ 15 đến 35 năm. Đặc biệt là ở ngân hàng HD Bank thì mình sẽ được vay đến tận là 50 năm. Nếu như mà cái thời gian vay của mình càng dài, tức là cái tiền hàng tháng của mình sẽ trả cho ngân hàng ít lại, nhưng cái tổng số tiền mà mình phải trả cho ngân hàng đến khi kết thúc cái khoản vay đó sẽ rất là nhiều. Thứ ba, cái điều mà mình cần lưu ý đó chính là các khoản phí phát sinh nếu có. Thứ nhất đó chính là phí thẩm định. Thứ hai có thể là một số ngân hàng yêu cầu là phí bảo hiểm. Rồi thứ ba đó chính là phí tất toán trước hạn. Phí phạt ở đây sẽ dao động là từ 1 đến 5% tùy ngân hàng trên cái số tiền mà mình trả trước cho ngân hàng. Thứ tư đó chính là chúng ta phải xác định thật là kỹ lưỡng về cái tài chính của gia đình cũng như là có một cái kế hoạch trả nợ dài hạn.
Tiếp theo đó chính là những kinh nghiệm từ một số anh chị khi vay mua nhà chia sẻ với Hằng. Đầu tiên đó chính là việc trả nợ không được vượt quá 40% cái tổng thu nhập hàng tháng của gia đình. Ví dụ như một gia đình có 2 vợ chồng, tổng thu nhập là 40 triệu một tháng, thì cái phần trả lại hàng tháng của ngân hàng mình không được vượt quá 15 đến 16 triệu một tháng. Thứ hai đó chính là chúng ta phải tính toán thật là kỹ cái tổng số tiền mà mình sẽ trả cho ngân hàng về cái tiền gốc và tiền lãi mà mình cần trả cho ngân hàng trong suốt khoảng thời gian mình vay. Chúng ta sẽ có những cái bảng tính, mình nhìn vào đó mình xem xét cái chi phí thực tế mình cần phải trả cho ngân hàng là bao nhiêu. Còn trong trường hợp mà gia đình mình cảm thấy là mình không có cái khả năng mà trả cái khoản vay đó trong khoảng thời gian ngắn hạn mà cần khoảng tầm 7 đến 10 năm thì tốt nhất là mình nên chọn cái gói vay là có hỗ trợ lãi suất, cái ưu đãi cố định trong vòng 2 năm hoặc là 3 năm tùy ngân hàng, để mình có thể đỡ cái áp lực trả tiền hàng tháng trong những khoảng thời gian đầu cho gia đình. Và trong cái khoảng thời gian được cái hỗ trợ lãi suất đó thì chúng ta sẽ cố gắng làm sao mà gia tăng cái thu nhập của gia đình để có thể trả một phần nào đó cái tiền gốc, để khi mà hết thời gian hỗ trợ lãi suất đến cái thời gian lãi suất thả nổi á, thì cái việc trả nợ của mình nó sẽ nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Và điều thứ tư đó chính là chúng ta phải xác định được cái khả năng quản trị rủi ro của gia đình mình. Hiện nay thì có rất là nhiều công ty đang cắt giảm nhân sự, thì chúng ta phải lường trước khi mà mình bị mất nguồn thu thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái việc trả nợ của mình như thế nào. Mình có cái nguồn dự trù dự phòng hay không? Hoặc là trong trường hợp 2 vợ chồng nhưng sau một khoảng thời gian thì đang có ý định là có thêm em bé, thì chúng ta có tính được cái khoản dự trù trong việc có thêm thành viên mới hay không? Và đặc biệt là chúng ta phải ước chừng và lường trước được những cái biến động của thị trường bất động sản. Khi mà mình mua nhà và sau một thời gian mà mình cần tiền á, thì mình muốn bán nhà thì nó sẽ như thế nào. Việc mua nhà là việc của rất là nhiều năm, là một công việc rất là dài hạn. Vì vậy chúng ta hãy nghĩ ra thật là nhiều kịch bản có thể xảy ra nhất có thể. Phải làm sao là đảm bảo được cái khả năng trả nợ trong tương lai, cũng như là phòng ngừa được những cái trường hợp rủi ro có thể xảy ra. Có một số ý kiến cho rằng việc vay ngân hàng mua nhà là một cái bẫy tài chính, thì với Hằng cái ý này cũng đúng nhưng cũng chưa đúng. Đúng ở chỗ nếu như trong trường hợp chúng ta không có cái kế hoạch hay là không có những cái lộ trình rõ ràng trong việc trả nợ, và mình không có lường trước được những cái trường hợp rủi ro có thể xảy ra. Và cũng chưa đúng lắm, tại vì việc ngân hàng cho vay đó là một cái hoạt động kinh doanh, thì trước khi mà ngân hàng cho mình vay á, mình cũng đọc kỹ cái hợp đồng vay đó, những cái điều khoản, những cái trường hợp rủi ro có thể xảy ra và mình đã ký xác nhận. Và ngân hàng không hề bắt ai vay hết, mà đó xuất phát từ cái nhu cầu cá nhân của từng người. Theo Hằng, không có khoản vay nào là không có rủi ro. Thì cái việc mà chấp nhận một cái khoản vay, chấp nhận việc mang nợ để sở hữu một cái căn nhà đầu tiên, hoặc là mình có chấp nhận cái việc là thắt lưng buộc bụng hay là chi tiêu tiết kiệm để có thể phòng ngừa những cái trường hợp rủi ro có thể xảy ra hay không. Nếu như mà không vay ngân hàng thì ngoài đó mình có thể huy động được cái nguồn tiền từ nơi nào khác hay không, thì chúng ta phải cân nhắc làm sao cho phù hợp và hợp lý. Tiếp theo đó là cái phần Hằng đang mong muốn chia sẻ, đó chính là cái câu hỏi cũng được nhiều quý cô chú anh chị chúng ta đang quan tâm, đó là quy trình về việc mua một căn nhà đang thế chấp là như thế nào. Thì ở đây chúng ta sẽ cần chú ý 2 điểm. Thứ nhất là người bán phải tất toán được khoản vay, tức là chủ nhà là người bán phải bỏ tiền ra và tất toán cái khoản vay đó và đi xóa thế chấp để cái căn nhà này không còn vay vốn ngân hàng. Thứ hai đó là về người mua, thì người mua phải được ngân hàng thẩm định đồng ý cho vay. Thứ hai đó chính là cái người bán cái căn hộ, cái căn nhà cho cái người mua này đồng ý cái việc là người này mua vay ngân hàng. Tại vì sao? Vì người bán sẽ chưa nhận được tiền ngay, mà khi công chứng xong thì ngân hàng sẽ giải ngân từ cái việc mua căn nhà này nè vào số tài khoản của người bán và bị phong tỏa lại. Chỉ khi nào mà xong tất cả các thủ tục sang tên cho người mua xong và người mua cùng với ngân hàng để thế chấp cái sổ đó, thì lúc đó ngân hàng mới gỡ phong tỏa người bán sử dụng được cái số tiền đấy. Và có một số khách hàng, một số quý cô chú và anh chị thì chúng ta chỉ thích mua nhà, mua căn hộ từ chủ tư, đó là mua mình ký mới hoàn toàn luôn, nhà là mình là người mua đầu tiên luôn, có được cái hỗ trợ lãi suất từ chủ tư khoảng từ 1 đến 2 đến thậm chí là 3 năm tùy dự án. Ở đây tức là trong khoảng tầm từ 1, 2, 3 năm đó, chủ tư sẽ là cái người mà trả cái tiền lãi ngân hàng cho mình. Thì trong quá trình đó thì chúng ta có thể cố gắng gia tăng thu nhập, tăng nguồn thu để mình có thể trả vô cái tiền gốc đó và mình sẽ không bị phạt. Và trong những năm gần đây á, thì Hằng thấy
có rất là nhiều chính sách từ các chủ tư, tức là mình không cần phải vay ngân hàng, không cần phải trả tiền một cục. Ví dụ như là dự án Domino Boulevard của chủ tư Maxrise Home, căn nhà thì có sẵn, chỉ cần đóng 10% là mình được nhận nhà và mình sử dụng, mình ở căn nhà đó. Và sau đó cứ mỗi tháng là mình đóng 10%, mình đóng trực tiếp cho chủ tư và mình không phải vay ngân hàng. Và đó là một số chia sẻ của Hằng đến quý cô chú và anh chị. Thì Hằng hy vọng là những cái điều Hằng chia sẻ có thể giúp ích, có thể là hữu ích cho quý cô chú và anh chị chúng ta đang xem kênh. Đặc biệt là nếu quý cô chú anh chị nào mà chúng ta đang có nhu cầu mua hoặc là thuê nhà ở tại thành phố Hồ Chí Minh thì nhớ ủng hộ Hằng nha. Xin chào và hẹn gặp lại.